Máy khoan đục KPTS, KPT8828, mạnh mẽ, chính xác, linh hoạt trong mọi công trình. Công suất 1.100W, tốc độ không tải 800 vòng trên phút, đường kính nòng 26mm, điện áp sử dụng 220V trên 50Hz, tích hợp chức năng khoan và đục trong cùng một thiết bị. Tay cầm chính bọc cao su êm ái. Sản phẩm được phân phối bởi Quốc Khánh Group.